Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh sẽ giới thiệu món gà nướng mắc khén là một món ăn ngon, hấp dẫn và đậm đà bản sắc của vùng Tây Bắc. Cách làm: nguyên liệu: gà ta một con khoảng 1,2 kg, mắc khén 3 muỗng cà phê rang sơ qua rồi giã để gây mùi thơm, cà 4 muỗng, bóc vỏ, thái nhỏ, tỏi 1 muỗng bóc vỏ, hành khô 2 muỗng, bóc vỏ, gừng 1 muỗng nhỏ, cạo vỏ, lá chanh 7 lá, thái sợi mỏng, ớt tươi 2 quả, mật ong 1 muỗng canh, nước mắm, hạt nêm, dầu ăn. Các bước: gà làm sạch, cắt muối, rửa lại bằng nước sạch và để ráo. Có thể dao nhẹ nhẹ vài miếng trên thân gà để gia vị dễ thấm nước. Đặt hỗn hợp sả, tỏi, hành khô, gừng, ớt tươi và một ít lá chanh thái sợi. Trộn hỗn hợp vừa nhả với các gia vị còn lại: mắc khén, nước mắm, hạt nêm, mật ong và dầu ăn. Một nửa hỗn hợp gia vị pha đều cả trong và ngoài gà, đảm bảo gia vị lọt vào các khe khi đã rang. Lấy phần gia vị còn lại rồi vào khoan bột gà. Gà trong khoảng 3 giờ để gà nướng đều gia vị. Nướng gà: dùng lò nướng ở nhiệt độ 180 độ trong khoảng 45 phút. Đừng bắt gà vào các dầu để mở gà sau mỗi 15 phút. Thịt bày và nướng. Gà sau khi nướng chín có màu vàng cánh giác đẹp mắt, da giòn rụm, thịt mềm hơn. Ăn gà nguyên con hoặc chặt miếng vừa ăn ra đĩa. Trang trí bằng rau thơm, dưa chuột, cà chua bi và đặc biệt là lá chanh thái sợi. Món này nên ăn khi còn nóng, chấm kèm với chấm chéo, nước chấm đặc trưng Tây Bắc làm từ muối, ớt, mắc khén, tỏi, lá chanh, ngò gai để tăng thêm hương vị gây thơm, đậm đà bản xứ. Ăn kèm xôi nếp nướng, cơm lam. Những điều lưu ý: nên chọn gà ta có trọng lượng phải 1,5 kg để đảm bảo độ săn, ngọt và nhanh chín. Bắt buộc phải rang mắc khén trên chảo nóng khoảng 1 đến 2 phút cho đến khi dậy mùi thơm của gà. Thời gian nướng càng lâu gà càng đậm đà. Việc nhẹ nhẹ vào gà trước khi nướng là điều quan trọng để gia vị thấm sâu. Kiểm soát lửa nướng là khâu quan trọng nhất. Phải nướng bằng lửa than vừa phải. Lửa lớn sẽ làm cháy da gà bên ngoài mà bên trong còn sống. Đỡ gà thường xuyên và đều tay. Trong quá trình nướng, việc nướng thêm dầu ăn hoặc mỡ gà đã pha một chút nước ướt lên da gà chỉ giúp da bóng đẹp, lên màu và còn giữ cho thịt gà không bị khô. Gà nướng mắc khén là một trong những đặc sản nổi tiếng nhất của các dân tộc thiểu số vùng Tây Bắc Việt Nam, đặc biệt là người Thái. Món ăn này chính thú thực khách bởi sự kết hợp hoàn hảo giữa thịt gà ta săn chắc, ngọt tự nhiên và hương vị đượm ổn của núi rừng. Mắc khén, một loại hạt nướng rừng có vị cay the, thơm nồng, khác biệt hoàn toàn với các loại gia vị thông thường. Khi nướng trên than mỏng, lớp da gà vàng rụm, giòn tan, thấm đậm gia vị, tỏa ra mùi thơm đặc trưng của mắc khén, sả, ớt và lá chanh. Thưởng thức gà nướng mắc khén cùng xôi nếp nướng hoặc cơm lam và chấm với chấm chéo loại nước chấm đặc trưng Tây Bắc là trải nghiệm ẩm thực không thể quên. Video của chúng ta đến đây là kết thúc.